Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Lâu lắm rồi mình không đăng video nên lần này mình sẽ khởi động với một model bánh sandwich đơn giản. Nếu mọi người thích, nhớ like và subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Mình sẽ bắt đầu với một cube. Thu nhỏ lại một tí để tạo hình cho bánh sandwich. Vào Edit Mode, thêm Ctrl R, Soft Division Surface và Mirror để dễ tạo hình hơn. Các bạn cứ tạo hình tương tự như mình đang làm. Mình sẽ dissolve face để trông gọn gàng hơn. Apply mirror và cũng dissolve lại. Mình tiếp tục thêm một plane để tạo hình cho phô mai. Phô mai khá dễ nên cứ làm tương tự như mình đang làm là được. Mình sẽ Shift D miếng phô mai để tạo hình cho thịt ham. Cũng thêm Soft Division Surface và Loop Cut để tạo hình. Tiếp tục Shift D để copy, rồi bấm B phở, chọn Selection để tách và tạo hình cho phần trứng. Hoặc có thể thêm một cube để dễ hình dung hơn. Sau đó mình thêm một Display, chọn Texture Cloud, thêm Soft Division Surface, đưa Soft Division lên trên. Điều chỉnh các thông số để tạo hình gợn sóng cho trứng chiên. Tiếp tục Shift D cho phần bánh và điều chỉnh kích thước sao cho cân xứng. Thêm một cube, xóa mặt trên để tạo hình cho bao bì bánh sandwich. Mình sẽ thêm một path để tạo hình cho mayonnaise. Vào Edit Mode, di chuyển các điểm từ từ để tạo hình vừa ý nhất. Để đoạn path nằm trên bánh sandwich, mình sẽ bật công cụ Snap, chọn Face Project. Tiếp tục vào Data Properties, tăng kích thước của bevel. Bạn có thể tăng giảm kích thước tại các điểm bằng cách bấm Alt+S tại các điểm đó. Cứ tạo hình ngẫu nhiên để trông giống mayo nhất. Và cuối cùng, mình sẽ thêm 2 sphere ở mỗi đầu mayo để tạo hình đầu tròn đơn giản. Mình sẽ bấm New và thêm Shader to RGB và Color Ramp để tạo hiệu ứng màu đơn giản. Đổi Liner thành Constant và bắt đầu lên màu cho phần vỏ bánh. Bấm Tab vào Edit Mode, bấm chọn vào mặt bánh màu trắng và Assign một slot Material mới.
Cũng thêm shader to RGB và color ramp để tạo hiệu ứng cháy xém. Mình sẽ thêm noise texture, shader to RGB và color ramp và dùng mix shader để kết hợp các nốt lại với nhau. Cuối cùng, mình sẽ điều chỉnh các thông số để có kết quả ưng ý nhất. Tiếp tục với trứng chiên, mình cũng sẽ làm tương tự. Và để lên màu đẹp hơn, mình sẽ vào render, chỉnh view transform và look để có sắc độ màu ưng ý nhất. Bây giờ mình sẽ lên màu tương tự cho phô mai và thịt ham. Với bao bì của bánh, mình sẽ thêm image texture và thêm chính cái ảnh mẫu của mình. Vào UV editing và chỉnh lại vị trí các mặt sao cho vừa ý. Rồi vào texture pen, mình sẽ tô đồng màu cho 4 mặt còn lại. Để có line art, chúng ta sẽ bắt đầu với một camera, mở một cửa sổ mới và set active camera. Rồi điều chỉnh góc máy sao cho ưng ý. Sau đó, mình sẽ Shift A vào Crease Pencil và chọn Scenes Line Art. Để đổi màu, mình sẽ vào Material và đổi màu thành màu nâu đậm. Ngoài ra, các bạn cũng có thể tinh chỉnh hiển thị Line Art trong Edge Types để có hiệu ứng ưng ý. Mình bắt đầu thêm một vài sân ở các vị trí trước, trên và hai bên hông. Thêm đó, mình vào World, thêm nốt Background, Light Path và Mix Shader. Nhờ vậy, nốt bên dưới sẽ chỉnh màu nền, còn nốt bên trên sẽ hiển thị cường độ của ánh sáng. Vào chế độ Timeline, thêm một empty, bấm chọn Camera, giữ Ctrl và chọn tiếp empty, bấm Ctrl B phở, chọn Keep Transform. Bây giờ mình sẽ dùng empty đó để di chuyển camera, nhờ vậy mà góc quay sẽ ổn định hơn. Bật Record, di chuyển camera đến vị trí bắt đầu, kéo timeline đến frame 150, di chuyển camera vào vị trí thứ hai, bấm chọn vào chấm vàng ở frame 1, bấm Shift D và kéo đến frame 300. Cuối cùng vào Output, chỉnh lên lưu trữ, chỉnh format thành video, rồi bấm Render Animation. Và đây là kết quả cuối cùng của chúng ta. Nếu bạn muốn mình làm model nào tiếp theo, hãy comment bên dưới để mình biết nhé. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Bye bye!